trời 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 trời. Ra đi tầm cao chắc. Rồi, hôm nay có chương trình mới, hôm nay có đốt pháo hoa luôn nha. Đây nè mọi người. Xin nó bắt gỗ phần sách qua mình đốt pháo hoa. Được rồi. Ủa bên kia kìa. Ê, đi đẩy mấy cái chấm không? Nó. Bông. Nghe sao? Đẹp quá trời. Bên đây. Nghe như nè. Bên đây cả đống. Nhưng mà bên này nhìn rõ hơn và đẹp hơn. Và nó có luôn chứ. 56 rồi. 56 rồi. Chuẩn bị. Trời. Đúng là ta sẽ cho cái que này. 4 phút Còn 4 phút nữa thôi. Mà khi nào nó bảo bên kia bên kia. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Giờ Year. này pháo cái phần nữa nhiều chứ hơn nha. Pháo ấy á. Trời ơi chỗ kia người ta bắn hết trời luôn nè. Đã chưa? Thứ ba chứ lộn. 4 phút nữa. Nó bảo một cái là đốt đi. Ok. Đây nè bạn, đây là cậu. Bên này. Có điện thoại thì quay à. Có điện thoại. Ở đâu ra vậy? Ui nhà hơi đắt tiền. Bây giờ bạn đi sang cái điện thoại rồi. Cái tiếng nổ đó sao vậy? Nghe nó rất là gần. Đúng luôn. 2 quả pháo sáng bên này nè. Ui 2 quả luôn. 2 quả sáng trưng luôn. Sáng chừng 3 quả. Ui. dạ lấy rồi. Đây là có chị đẹp. Dữ lắm. 57 rồi. Rồi. Nó sớm. Giữa này là chỗ thế nào rồi? Bên đây. Trời ơi, bên này mới thấy rõ này Nhi ơi. Này đúng chưa? Ngày mai là mùng 4 đây thì đúng không? Ui trời ơi, bên này bên kinh chưa? Hôm nay lấy giờ chưa thấy quả này đắt tiền nhỉ? Pháo châu. Đây luôn. Được chưa? Tới chưa? Thôi. Bên kia có pháo kìa. Bên này đi. Đi này, bên trôi luôn. Phải để bên này chứ thấy. Wow. Đây là pháo kia.
này Thảo